Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Phật Pháp giác ngộ mến chào quý vị, cô bác, anh, chị em hữu duyên. Có những đêm nằm vắt tay lên trán, chúng ta tự hỏi, ông trời có mắt hay không? Tại sao yêu hết lòng lại bị phụ bạc? Tại sao đã nghèo lại còn ốm đau bệnh tật? Chúng ta cứ mãi miết đi tìm sự công bằng, để rồi tâm thêm phiền não, thân thêm rệu rạ. Tôi biết bạn đang mệt mỏi với những sự ngược đời ấy. Sống tốt mà vẫn khổ, làm ăn chân chính mà vẫn lỗ, tin người thì bị lừa. Tại sao thế giới này lại vận hành một cách vô lý như vậy? Sự thật đôi khi rất tàn nhẫn, nhưng nếu không hiểu được quy luật của nó, bạn sẽ mãi là nạn nhân của chính lòng tốt của mình. Những câu hỏi nhức nhối về tiền bạc, tình cảm và nhân quả sẽ được giải mã ngay sau đây. Xem hết video này, bạn sẽ hiểu vì sao ngọn lửa sân hận bấy lâu nay lại thiêu đốt bạn và làm cách nào để dập tắt nó. Quý vị thân mến, có một câu hỏi nhức nhối mà bất cứ ai sống lương thiện cũng từng ít nhất một lần ngước lên hỏi trời cao. Tại sao tôi không hại ai, luôn nhường nhịn và sẻ chia, nhưng cuộc đời lại trả lại cho tôi toàn những điều đắng cay, nghịch cảnh? Chúng ta thường lầm tưởng rằng cuộc đời là một chiếc gương soi, mình cười với nó thì nó sẽ cười lại, mình trao đi hoa hồng thì sẽ nhận lại hương thơm. Nhưng thực tế lại tàn khốc hơn nhiều. Tử tế là một sự lựa chọn về đạo đức, còn trái ngang lại là một quy luật của vận hành khách quan. Giống như việc bạn là một người làm vườn tận tụy, không có nghĩa là cơn bão sẽ né tránh khu vườn của bạn. Đôi khi, chính sự tử tế quá mức, thiếu đi sự phản kháng và ranh giới, đã vô tình biến chúng ta thành những thanh nam châm, thu hút những kẻ lợi dụng và những sự việc bất công. Chúng ta khổ, không phải vì chúng ta tốt, mà vì chúng ta đặt kỳ vọng rằng sự tốt bụng của mình là một loại bảo hiểm để đời không được phép làm ta đau. Sự thật là vàng chỉ lộ ra sau khi qua lửa đỏ, và sự tử tế chân chính chỉ được định hình khi nó đi qua những khúc quanh nghiệt ngã nhất. Trái ngang không đến để trừng phạt người tốt, nó đến để thử thách xem lòng tốt đó có đủ vững chãi để không bị biến chất trước những lọc lừa, hay nó sẽ gục ngã và trở thành sự oán hận. Có một người đàn ông nổi tiếng khắp vùng vì lòng nhân hậu. Một năm nọ, lũ quét qua, căn nhà duy nhất của ông bị cuốn trôi, trong khi nhà gã hàng xóm chuyên trộm cắp lại chẳng mảy may sức mẻ. Ông quỳ giữa bùn lầy, gào khóc hỏi vì sao ông sống tốt mà trời lại tiệt đường sống. Một vị thiền sư đi ngang qua, chỉ lặng lẽ đưa cho ông một hạt giống và nói: hạt giống tốt không cam kết nó sẽ không gặp bão, nó chỉ cam kết rằng nếu nó bám rễ đủ sâu, sau cơn bão nó sẽ nảy mầm mạnh mẽ hơn bất cứ loại cỏ dại nào. Người đàn ông chợt tỉnh ngộ. Ông nhận ra bấy lâu nay ông tốt vì hy vọng được trả ơn, chứ không phải tốt từ bản ngã. Ông bắt đầu dựng lại nhà. Sự tử tế lúc này không còn là sự yếu đuối mong cầu may mắn, mà là sự kiên cường của một người hiểu thấu nhân sinh. 3 năm sau, khi vùng quê ấy gặp nạn đói, chính kinh nghiệm từ những lần trắng tay đã giúp ông dẫn dắt dân làng vượt qua. Còn kẻ sống đểu giả kia, vì không có sự đồng lòng của mọi người, đã lâm vào cảnh bế tắc. Hóa ra, trái ngang chính là đất sét để người tử tế nhào nặng nên một bản thể phi thường. Quý vị thân mến, tại sao có những người làm lụng cả đời, chắc bóp từng đồng, nhưng cứ hễ đầu tư hay kinh doanh là lại gặp vận đen, thua lỗ và mất trắng? Chúng ta thường đổ lỗi cho số phận, cho cái vận đen đeo bám, hay cho rằng mình không có duyên với đồng tiền. Nhưng thực tế, đồng tiền có ngôn ngữ và quy luật riêng của nó. Một trong những lý do lớn nhất khiến chúng ta thất bại là vì ta yêu tiền nhưng lại không hiểu tiền. Chúng ta lao vào làm ăn với một tâm thế đầy khát khao, nhưng lại thiếu đi sự tỉnh táo, coi kinh doanh là một canh bạc may rủi, thay vì là một bài toán của trí tuệ và sự kiên nhẫn. Đôi khi, việc mất tiền không phải là sự trừng phạt, mà là một lời cảnh báo rằng nền tảng kiến thức của ta đang bị hỏng, hoặc tâm thái của ta đang bị lòng tham dẫn dắt quá nhanh,
so với năng lực thực tế. Tiền bạc giống như nước, nó sẽ chảy về vùng trũng của sự hiểu biết và trách nhiệm. Nếu chiếc bình chứa của bạn chính là tư duy và kỹ năng còn quá nhỏ hoặc đầy rẫy những vết nứt của sự chủ quan, thì dù có đổ bao nhiêu nước vào, nó cũng sẽ rò rỉ và cạn kiệt. Thua lỗ đôi khi là cái giá đắt đỏ, nhưng cần thiết để ta học cách khiêm nhường trước thị trường, học cách quản trị rủi ro và nhận ra rằng thành công bền vững không bao giờ đến từ những lối tắt rực rỡ nhưng ngắn ngủi. Có một người thanh niên trẻ, sau 10 năm tích cóp, anh quyết định dồn hết vốn liếng để mở một cửa hàng lớn theo xu hướng thời thượng. Anh tin rằng với sự chăm chỉ và số vốn lớn, anh chắc chắn sẽ giàu sang. Thế nhưng, chỉ sau chưa đầy 1 năm, cửa hàng vắng khách, nợ nần chồng chất, anh phải bán sạch tài sản để trả nợ. Trong lúc tuyệt vọng nhất, anh đến gặp một người thương gia lão luyện và hỏi: tại sao tôi đã nỗ lực hết mình mà vẫn trắng tay? Người thương gia không trả lời, chỉ đưa cho anh một chiếc túi da có một lỗ thủng nhỏ và bảo anh đi múc nước từ hồ về. Chàng trai loay hoay mãi, nước cứ múc vào lại chảy ra hết. Lúc này, người thương gia mới nói: cái lỗ thủng đó chính là sự thiếu hụt trong quản trị và sự nôn nóng muốn thành công nhanh của cậu. Cậu chỉ lo đổ nước vào mà không lo vá lại chiếc túi. Mất tiền hôm nay là để cậu học cách vá lại tư duy của chính mình. Nếu không có lần thua lỗ này, dù sau này cậu có nắm giữ cả một gia tài, cậu cũng sẽ mất nó theo cách đau đớn hơn. Chàng trai chợt nhận ra, mất tiền không đáng sợ là mất tiền mà không rút ra được bài học để trưởng thành. Có những hoàn cảnh còn trớ trêu lắm, thưa quý vị. Đã bao giờ bạn đứng chết lặng trước những con số âm trong tài khoản, thấy cả một bầu trời hy vọng đổ sập xuống ngay dưới chân mình chưa? Cảm giác đó, nó không chỉ là mất tiền, mà là cảm giác bị phản bội bởi chính sự nỗ lực của bản thân. Bạn đã thức khuya dậy sớm, đã chắt bóp từng đồng lương ít ỏi, đã hy sinh cả những niềm vui giản đơn để dồn hết tâm huyết vào một giấc mơ kinh doanh. Nhưng rồi, thực tế tát vào mặt bạn một cú đau đớn, thua lỗ. Bạn tự hỏi, tại sao mình làm ăn chân chính, mình không lừa lọc ai, mà sao cái nghèo cứ bám lấy, cái khó cứ vây quanh. Đêm về, đối diện với 4 bức tường, nỗi lo cơm áo gạo tiền đè nặng lên lòng ngực, khiến bạn không sao thở nổi. Bạn thấy hổ thẹn với cha mẹ, thấy có lỗi với vợ con, và cay đắng nhất là thấy thất vọng với chính mình. Sự thật nghiệt ngã là đồng tiền vốn không có trái tim. Nó không quan tâm bạn đã vất vả thế nào, nó chỉ tuân theo quy luật của sự tỉnh táo và kiến thức. Đôi khi, chúng ta mất tiền vì ta quá lương thiện, nhưng lại thiếu đi sự sắc sảo. Ta quá tin người mà quên mất kỷ luật. Thua lỗ hôm nay, đau đấy, cay đắng đấy, nhưng đó chính là học phí đắt đỏ nhất để ta nhận ra rằng muốn giữ được tiền, tâm ta phải tỉnh, trí ta phải sáng, và bản lĩnh phải được tôi luyện qua chính những lần trắng tay này. Tôi có một người bạn, anh ấy đã dành 10 năm thanh xuân làm lụng vất vả để mở một cửa hàng mơ ước cho vợ con. Ngày khai trương, anh cười rạng rỡ, tin rằng cuộc đời từ nay sẽ sang trang. Nhưng đời không như mơ. Chỉ sau 1 năm, anh đứng trước cửa hàng trống rỗng, nhìn tấm biển hiệu bị dỡ xuống mà nước mắt chảy ngược vào trong. Anh nói với tôi trong nghẹn ngào: tao mất tất cả rồi, mất cả niềm tin vào bản thân mình nữa. Anh ấy đã suy sụp, đã muốn buông xuôi. Nhưng rồi một buổi chiều, nhìn đứa con thơ vẫn đang cười hồn nhiên, anh chợt hiểu ra tiền mất đi có thể kiếm lại, nhưng ý chí mất đi là mất tất cả. Anh bắt đầu làm lại từ những công việc nhỏ nhất, ghi chép lại từng sai lầm đã qua, học cách quản trị từ con số nhỏ nhất. 3 năm sau, anh đứng dậy mạnh mẽ hơn, không phải vì anh gặp may, mà vì anh đã học được cách vá lại tâm thế của mình sau đổ vỡ. Câu chuyện của anh ấy nhắc tôi nhớ rằng đôi khi vũ trụ lấy đi của bạn một số tiền lớn chỉ để dạy bạn một bài học lớn hơn, chuẩn bị cho một gia tài bền vững hơn ở tương lai. Đừng bỏ cuộc vì vàng chỉ lộ ra
sau khi đã được tôi luyện trong lửa. Quý vị thân mến, cuộc đời chúng ta là một chuỗi các bài học đắt giá mà chúng ta phải tốt nghiệp. Rất hay thường gặp là lòng tốt bị phản bội, cho vay mất bạn. Có lẽ trong cuộc đời này không có cái đắng nào bằng cái đắng khi lòng tốt bị đem ra chà đạp. Bạn đã từng vì thương người, vì nể tình anh em, bạn bè mà dốc túi đưa đi những đồng tiền mồ hôi nước mắt của mình chưa? Lúc họ khó khăn, họ tìm đến bạn với ánh mắt khẩn cầu, với những lời hứa hẹn thề thốt cảm động thấu trời xanh. Vì tin, vì thương, bạn thắt lưng buộc bụng để giúp họ qua cơn hoạn nạn. Nhưng rồi, khi đến hạn trả, kịch bản cũ rích lại bắt đầu. Họ bỗng dưng mất tích, điện thoại không nghe, tin nhắn không hồi âm. Cay đắng nhất là khi bạn thấy họ vẫn đi du lịch, vẫn ăn ngon mặc đẹp trên chính nỗi đau và sự thiếu hụt của gia đình bạn. Bạn đi đòi tiền mình mà như đi ăn xin, phải khúm núm, phải lựa lời để rồi nhận lại sự thờ ơ, hoặc thậm chí là thái độ hằn học có mấy đồng mà làm như to lắm. Cảm giác đó, nó không chỉ là xót tiền mà là sự sụp đổ của niềm tin vào con người. Bạn tự trách mình ngu, tự dằn vặt vì tại sao mình lại quá dễ dãi. Nhưng bạn ơi, đừng tự trách mình quá mức. Bạn không sai khi sống tử tế, bạn chỉ sai khi đặt lòng tốt vào nhầm người không có liêm sỉ. Sự quỵt nợ của họ là cái giá để bạn nhận ra một bài học khắc cốt ghi tâm. Lòng tốt mà không có răng nanh, không có ranh giới thì chỉ là sự nhu nhược để kẻ xấu lợi dụng. Tôi từng biết một người đàn bà gầy gò làm nghề bán rau ở chợ. Chị đã dành dụm được một khoản tiền nhỏ định để đóng học phí cho con. Thế nhưng khi một người bạn thân đến khóc lóc vì mẹ ốm nặng cần tiền phẫu thuật, chị đã không ngần ngại đưa hết số tiền đó đi. Chị tin vào tình bạn mười mấy năm, tin vào đạo đức của con người. Nhưng sau khi cầm tiền, người bạn kia lặng mất tâm. Chị gọi điện thì bị chặn, đến nhà thì người ta lánh mặt. Đêm đó, chị ngồi thẫn thờ bên mâm cơm đạm bạc, nhìn đứa con ngây thơ mà nước mắt rơi lã chã. Chị đau vì mất tiền một, nhưng đau vì bị phản bội 10. Chị tìm đến một người thầy già và hỏi tại sao con sống hết lòng mà họ lại đối xử với con như vậy. Người thầy ôn tồn bảo con cho họ mượn tiền, họ trả lại con một bài học về sự nhìn người. Số tiền đó coi như phí để con tiễn đưa một mối quan hệ không xứng đáng ra khỏi cuộc đời mình. Đừng để sự xấu xa của họ làm tắt đi ánh sáng tử tế trong tim con. Chỉ là từ nay, hãy học cách bảo vệ ánh sáng đó bằng sự sáng suốt. Chị lau nước mắt, đứng dậy và hiểu rằng kẻ quỵt nợ thực ra mới là kẻ nghèo nàn nhất, vì họ đã bán rẻ danh dự và một chân tình để đổi lấy vài đồng bạc lẻ. Quý vị thân mến, nhiều khi chúng ta thường tự hỏi rằng vì sao vắt cạn tâm can chỉ để nhận về sự phụ bạc. Trên đời này có một loại đánh cược mang tên là lòng tin trong tình yêu. Đã bao giờ bạn tự hỏi tại sao mình đã hy sinh tất cả, đã dành trọn thanh xuân, tâm huyết và cả tương lai để vun vén cho một người, nhưng cuối cùng thứ duy nhất bạn nhận được lại là sự quay lưng lạnh lùng. Cảm giác đó giống như bạn dốc hết nước trong tim mình để tưới cho một nhành hoa, nhưng khi hoa nở, nó lại tỏa hương cho một người khác. Bạn đau đớn, bạn gào thét trong lòng, tôi đã sai ở đâu? Tôi chưa đủ tốt sao? Sự thật đắng chát là đôi khi bạn bị phụ bạc không phải vì bạn chưa đủ tốt, mà vì bạn đã tốt đến mức khiến đối phương cảm thấy đó là điều hiển nhiên. Khi bạn yêu ai đó hết lòng, bạn vô tình quên mất việc phải yêu chính mình. Bạn biến mình thành một bóng cây che mát, nhưng người ta lại chỉ muốn bước tiếp để tìm những chân trời mới lạ. Tình yêu không phải là một bài toán cộng, nơi bạn cứ cho đi 10 thì sẽ nhận lại 10. Đôi khi, sự chân thành quá mức của bạn lại trở thành áp lực, hoặc tệ hơn, trở thành một sự rẻ rúng trong mắt kẻ không biết trân trọng. Phụ bạc không phải là kết thúc, nó là một cuộc thanh lọc tàn nhẫn để loại bỏ những người không xứng đáng ra khỏi hành trình cuộc đời bạn.
có một cô gái dành 7 năm thanh xuân để chăm lo cho một chàng trai từ lúc anh ta tây trắng. Cô nhịn ăn, nhịn mặc để anh có tiền đi học, đi làm, lo cho anh từng bữa cơm, giấc ngủ. Cô tin rằng chỉ cần mình tận tụy, ngày anh thành công cũng là ngày cô hạnh phúc. Thế nhưng, ngày anh đứng trên đỉnh cao sự nghiệp, người anh chọn nắm tay lại là một cô gái khác, trẻ trung và rạng rỡ hơn. Anh ta nói, ở bên em, anh thấy nợ nhiều hơn thấy yêu. Cô gái ấy đã suy sụp đến mức muốn từ bỏ cuộc sống. Cô tìm đến một người bà thông thái và hỏi trong nước mắt, tại sao con vắt cạn lòng mình mà lại bị đối xử như vậy? Bà cụ nắm lấy đôi bàn tay chai sần của cô và nói, con giống như một người cầm đèn soi đường cho người khác đi, nhưng lại quên sưởi ấm cho chính mình. Người đàn ông đó đi được xa là nhờ ánh sáng của con, nhưng anh ta lại sợ nhìn thấy bóng tối của sự nợ nần trong mắt con. Con không sai khi yêu, nhưng con sai khi biến mình thành một bậc thang để người ta bước qua. Hãy dùng ánh sáng đó để soi lối cho chính mình từ nay về sau. Cô gái chợt hiểu ra, sự phụ bạc của người kia là cái giá của sự trưởng thành. Cô lau nước mắt, bắt đầu học cách yêu lấy chính mình và nhận ra rằng khi bạn tỏa sáng vì chính mình, người thực sự trân trọng bạn mới xuất hiện. Nhiều đêm mất ngủ, quý vị có nghĩ, vì sao cả đời sống tốt, giúp đỡ bao người mà vẫn khổ? Cả đời tận tụy vì người, tại sao phước báu chưa thấy, chỉ thấy khổ đau? Có lẽ không nỗi đau nào âm ỉ bằng việc nhìn lại cả một đời mình, thấy toàn là những dấu chân đi giúp đỡ người khác, nhưng nhìn lại bản thân thì vẫn tay trắng, vẫn lông đong trong nghèo khó và bệnh tật. Bạn tự hỏi, luật nhân quả ở đâu? Tại sao kẻ ác thì thông dong, còn mình sống trọn đạo làm người mà đời vẫn cứ gieo neo? Cái khổ của người tốt thường không đến từ việc họ làm sai, mà đến từ một sự nhầm lẫn đáng thương. Chúng ta nhầm lẫn giữa sống tốt và sống quên mình. Đôi khi, vì quá mải mê làm hài lòng thiên hạ, vì không nỡ từ chối bất kỳ lời khẩn cầu nào, chúng ta đã vô tình bỏ rơi chính bản thân và gia đình mình. Bạn giúp người đến mức kiệt sức, cho đi đến mức cạn kiệt, cả tài chính lẫn năng lượng, để rồi khi bạn ngã xuống, những người bạn từng cứu giúp lại chẳng thấy đâu. Cái khổ ấy còn đến từ tâm mong cầu chúng ta sống tốt, nhưng lòng vẫn âm thầm đợi một sự đền đáp. Khi đời trả lại nghịch cảnh, tâm ta sinh ra oán hận, và chính ngọn lửa oán hận đó mới là thứ làm ta khổ nhất. Sống tốt là một hành trình tu dưỡng, không phải là một cuộc đổi chác với định mệnh. Phước báu đôi khi không hiện ra bằng tiền bạc hay danh vọng ngay lập tức, mà nó nằm ở việc bạn vẫn giữ được một trái tim ấm áp giữa thế gian lạnh lẽo này. Ở một ngôi làng nọ, có ông lão cả đời đi xây cầu, đắp đường, ai gọi gì cũng giúp dù trong nhà chẳng còn hạt gạo. Đến cuối đời, ông lâm bệnh nặng, nhìn căn nhà dột nát và cảnh nghèo khó, ông uất ức than rằng trời Phật thật bất công. Một vị cao tăng đi ngang qua, nắm lấy bàn tay run rẩy của ông và hỏi, lúc ông giúp người, ông có thấy vui không? Ông lão trả lời, có chứ, lúc đó tôi thấy lòng thanh thản lắm. Vị sư mỉm cười, vậy là ông đã nhận được tiền thù lao ngay lúc đó rồi. Cái niềm vui tự tại ấy, tiền bạc bao nhiêu cũng không mua nổi. Ông khổ bây giờ là vì ông đang dùng lòng tốt của quá khứ để mặc cả với hiện tại. Ông giúp người là để gieo nhân lành, còn cái nghèo, cái bệnh hôm nay có thể là do những duyên nghiệp khác từ lâu đời, hoặc đơn giản là quy luật của sinh lão bệnh tử mà ai cũng phải qua. Đừng để những năm tháng tử tế của ông kết thúc bằng sự oán trách, vì như vậy là ông đã tự tay đốt cháy toàn bộ khu rừng công đức của mình rồi. Ông lão nghe xong, bỗng thấy lòng nhẹ tênh. Ông mỉm cười, bình thản đối diện với cơn bạo bệnh. Hóa ra, đỉnh cao của sống tốt là giúp người bằng bàn tay ấm, nhưng phải giữ một cái đầu lạnh để không bị cuốn vào vòng xoáy của sự bi lụy và mong cầu. Sau khi đã nếm trải đủ những đắng cay của lòng tốt, chắc hẳn trong lòng bạn sẽ trỗi dậy một sự bất mãn tột cùng khi nhìn ra ngoài kia,
Bạn tự hỏi, và có lẽ cả thế gian này cũng đang tự hỏi, tại sao những kẻ sống đểu giả, mưu mô, những kẻ sẵn sàng chà đạp lên đạo đức để trục lợi lại cứ nhan nhản giàu sang, sung sướng. Nhìn họ te sang cửa rộng, tiền hô hậu ủng, trong khi mình sống tử tế lại phải chật vật từng đồng. Cảm giác bất công đó giống như một loại thuốc độc gặm nhấm niềm tin của chúng ta vào sự thiện lương. Thế nhưng, bạn ơi, hãy dừng lại một chút để nhìn sâu hơn vào bức tranh cuộc đời. Sự giàu sang mà bạn thấy đôi khi chỉ là cái vỏ hào nhoáng che đậy một tâm hồn đầy rẫy sự bất an và sợ hãi. Người ta có thể dùng mưu hèn kế bẩn để đoạt lấy tiền bạc, nhưng không bao giờ mua được sự thanh thản trong giấc ngủ. Quy luật của vũ trụ vốn dĩ rất công bằng, chỉ là nó vận hành theo một nhịp độ mà mắt thường chúng ta đôi khi không kiên nhẫn để đợi xem hồi kết. Cái giàu của sự lừa lọc giống như một tòa lâu đài xây trên cát, có thể lộng lẫy trong phút chốc nhưng sẽ sụp đổ khi cơn thủy triều của nhân quả ập đến. Đừng nhìn vào cái có của họ mà ghen tị, bởi cái giá họ phải trả thường nằm ở những nơi chúng ta không thấy được, là sự cô độc trong chính ngôi nhà mình, là nỗi sợ bị báo thù, và là sự trống rỗng tận cùng khi đối diện với cái chết. Trong một thành phố nọ, có hai người thương gia. Một người luôn cân đúng, bán đủ, sống giản dị và hay giúp người. Người kia thì dùng mọi thủ đoạn để ép giá, lừa gạt đối tác và thu về những khoản lợi nhuận khổng lồ. Kẻ gian xảo kia khinh khỉnh nhìn người tử tế và nói: thấy chưa, anh sống tốt nên anh mãi nghèo, còn tôi sống ác nên tôi mới có gia sản này. Người tử tế chỉ mỉm cười im lặng. Nhiều năm sau, một cuộc khủng hoảng kinh tế ập đến. Kẻ gian xảo vì không có lòng tin của bất kỳ ai, bị tất cả đối tác quay lưng và sụp đổ hoàn toàn trong nháy mắt. Hắn trắng tay và phải đối mặt với vòng lao lý trong sự hả hê của mọi người. Còn người thương gia tử tế, dù không quá giàu có, nhưng trong lúc hoạn nạn, những người từng được ông giúp đỡ đã đồng lòng đứng ra hỗ trợ, giúp ông vượt qua sóng gió. Lúc này, vị thương gia già mới chiêm nghiệm kẻ ác giàu sang là vì họ đang tiêu nốt số vốn phước đức cuối cùng từ quá khứ. Còn người tốt chịu khổ là vì họ đang trả nốt những nợ nần cũ để đón nhận một tương lai vững bền. Hóa ra, ông trời không bao giờ bỏ quên ai, chỉ là Ngài đang đợi thời điểm thích hợp nhất để mỗi người nhận về đúng thứ mà mình đã gieo trồng. Nhưng sự bất công dường như vẫn chưa chịu dừng lại ở đó, bởi có những nghịch cảnh còn đau đớn và nghiệt ngã hơn cả việc thiếu thốn tiền bạc. Đó là khi cái nghèo chưa qua mà bệnh tật đã vội vã ập tới. Bạn đã bao giờ rơi vào cảnh lực bất tòng tâm khi nhìn người thân đau đớn trên giường bệnh mà trong túi không còn nổi một đồng thuốc thang? Bạn ngước lên trời cao mà uất nghẹn, tại sao ông trời lại tàn nhẫn đến thế? Đã lấy đi của con cơ hội làm giàu, sao còn nỡ cướp đi cả sức khỏe? Cảm giác họa vô đơn chí ấy giống như một người đang đuối sức giữa dòng nước lũ lại bị bồi thêm một tảng đá nặng. Thực ra, nghèo và bệnh thường là một vòng lẫn quẩn đầy xót xa của kiếp nhân sinh. Khi chúng ta nghèo, ta phải bán sức lao động quá mức, ta ăn uống thiếu chất, sống trong môi trường khắc nghiệt và chẳng bao giờ dám đi khám bệnh vì sợ tốn kém. Chúng ta bỏ quên bản thân để chạy theo cơm áo, để rồi khi thân thể rệu rã, nó lên tiếng phản kháng bằng những cơn đau. Nghịch cảnh này không phải là sự trừng phạt của thần linh, mà là lời cảnh tỉnh muộn màng về sự giới hạn của con người. Nó dạy ta rằng, dù trong tay không có tiền, ta vẫn phải học cách trân quý hơi thở và nhịp đập của chính mình, bởi khi sức khỏe mất đi, tiền bạc dù có cũng chỉ là những tờ giấy vô tri vô giác. Tôi vẫn còn nhớ như in hình ảnh về một người đàn ông khắc khổ nơi xóm nhỏ mà tôi từng đi qua. Anh ấy là một người thợ xây nghèo, làm lụng quần quật từ tờ mờ sáng đến đêm khuya để nuôi 3 đứa con thơ. Anh không dám nghỉ một ngày nào, kể cả khi những cơn đau lưng hành hạ đến mức không đứng vững. Cho đến một ngày, anh ngã quỵ ngay trên giàn giáo.
Bác sĩ nói anh bị kiệt sức và bạo bệnh. Chi phí chạy chữa là một con số khổng lồ mà anh có làm cả đời cũng không chạm tới được. Trong căn phòng bệnh nồng nặc mùi hóa chất, anh cầm bàn tay gầy guộc của vợ mình mà khóc. Anh chỉ muốn con mình có cái ăn. Sao ông trời lại tiệt đường sống của anh? Một vị bác sĩ già sau khi lặng lẽ giúp anh kết nối với các mạnh thường quân đã ngồi xuống bên cạnh và nói khẽ: anh đã quá tử tế với các con, nhưng lại quá tàn nhẫn với chính mình. Anh cứ ngỡ bán mạng lấy tiền là yêu thương họ, nhưng thực ra việc anh sống khỏe mạnh mới là chỗ dựa lớn nhất của cả gia đình. Câu chuyện của anh thợ xây là một nốt trầm đau xót, nhắc nhở chúng ta rằng giữa cơn bão nghèo khó, sức khỏe chính là cái phao cuối cùng. Đừng đợi đến khi hơi tàn lực kiệt mới nhận ra tài sản lớn nhất không nằm ở kho bạc, mà nằm ở chính đôi mắt còn sáng và trái tim còn đập mỗi sớm mai. Sau bao nhiêu va vấp với thế thái nhân tình, sau những lần trắng tay, những lần bị phụ bạc hay đối diện với bệnh tật, chúng ta thường chọn cách thu mình lại. Thế nhưng, ngay cả khi đã đóng chặt cửa, tại sao lòng ta vẫn không một ngày bình yên? Tại sao tâm ta lúc nào cũng nặng nề phiền não, và ngọn lửa sân hận cứ âm ỉ thiêu đốt, khiến ta không phút nào được thông dong? Có những ngày ta thấy mình như một con thuyền bão tố, chỉ một lời nói vô tình của người khác cũng đủ làm ta dậy sóng. Một hành động không vừa ý cũng khiến ta bừng bừng lửa giận. Ta oán trách người đã lừa ta, ta thù ghét kẻ đã bỏ ta, và ta giận dữ với cả định mệnh. Tại sao lại nghiệt ngã với mình đến thế? Chúng ta khổ không phải vì những chuyện đã qua, mà vì ta đang nắm giữ những hòn than nóng trong lòng với hy vọng ném nó vào người khác. Nhưng chính tay ta mới là nơi bị bỏng rát đầu tiên. Phiền não sinh ra từ sự dính mắc, ta dính vào quá khứ quá nhiều và lo sợ cho tương lai quá lớn. Còn sân hận, nó là một loại độc dược mà ta tự uống, nhưng lại mong người khác phải chết. Nếu không thể dập tắt ngọn lửa từ bên trong, thì dù bạn có sở hữu cả thế giới này, bạn vẫn chỉ là một kẻ hành khất đang run rẩy trong căn nhà rực cháy của chính mình. Giống như câu chuyện về một người lữ hành gánh trên vai chiếc bao tải nặng nề mà tôi từng nghe kể. Người lữ hành ấy đi đến đâu cũng than mệt, cũng oán trách con đường sao quá dài và gập ghềnh. Một vị đạo sĩ dừng anh lại và hỏi: trong bao của anh chứa những gì mà nặng thế? Anh ta mở ra, bên trong toàn là những tảng đá tù tì. Anh giải thích đây là tảng đá của sự phản bội 10 năm trước, đây là viên đá của sự mất mát tiền bạc năm kia, còn đây là sự sỉ nhục của người hàng xóm sáng nay. Tôi phải mang theo chúng để không bao giờ được phép quên. Vị đạo sĩ mỉm cười xót xa: anh không mang chúng để ghi nhớ, anh đang dùng chúng để tự hành hạ mình. Đường đời vốn đã khó đi, sao anh còn tự làm khó mình bằng những rác rưởi của quá khứ? Chàng trai ấy bàng hoàng nhận ra, bấy lâu nay anh không hề chiến đấu với ai cả, anh chỉ đang tự giày vò chính mình. Anh bắt đầu bỏ từng viên đá xuống đường. Mỗi viên đá rơi xuống, vai anh lại nhẹ đi một phần. Và lần đầu tiên sau nhiều năm, anh thấy bầu trời xanh đến lạ kỳ. Hóa ra, bình yên không phải là khi thế giới xung quanh ngừng biến động, mà là khi ta đủ can đảm để buông bỏ những hận thù, phiền não đã cũ kỹ. Chúng ta không thể thay đổi những gì đã xảy ra, nhưng hoàn toàn có quyền chọn lựa cách để nó ở lại phía sau, hay mang nó đi suốt cuộc đời. Sau khi đã đi qua bao sóng gió của tiền bạc, danh vọng và những phản bội ngoài kia, có lẽ điều khiến chúng ta kiệt sức nhất không phải là những vết thương ngoài da, mà là sự dậy sóng từ chính bên trong tâm khảm. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao giữa đêm trường tĩnh lặng, tâm ta vẫn không một ngày bình yên? Tại sao ta cứ mãi quẩn quanh trong những phiền não, và ngọn lửa sân hận cứ âm ỉ thiêu đốt tâm hồn ta không phút nào ngơi nghỉ? Sự thật đau lòng là phần lớn phiền não của chúng ta sinh ra từ sự dính mắc. Chúng ta quá để tâm đến lời nói của một người không hiểu mình, quá bận lòng trước những hành động vô tình của thế gian, để rồi tự biến mình thành nô lệ cho cảm xúc của người khác.
Ta luôn khao khát kiểm soát những thứ vốn dĩ không thuộc về mình, kiểm soát suy nghĩ của người khác, kiểm soát sự vận hành của định mệnh, để rồi khi mọi chuyện không như ý, cái tôi quá lớn trong ta bắt đầu vùng vẫy. Sự giận dữ bùng phát như một cơ chế tự vệ, nhưng thực tế nó chẳng khác gì việc bạn uống thuốc độc nhưng lại mong người khác phải chết. Ngọn lửa sân hận đó thiêu rụi từ sáng suốt, đốt cháy niềm vui và biến trái tim ta thành một mảnh đất khô cằn. Chúng ta khổ vì ta mải mê nhìn ra bên ngoài để oán trách, để đổ lỗi cho hoàn cảnh, mà quên mất việc phải quay về bên trong, nơi thực sự cần được thấu hiểu và chữa lành. Thiếu đi sự tỉnh thức, chúng ta giống như người lữ hành lạc lối giữa rừng sâu, cứ mãi tìm lối ra trong bóng tối, mà không biết rằng ngọn đèn soi đường vốn dĩ nằm ngay trong tay mình. Tôi nhớ về một người đàn ông luôn sống trong sự bực dọc, lúc nào cũng cảm thấy cả thế giới đang chống lại mình. Mỗi ngày, anh đều ghi chép lại những lời chỉ trích, những cái nhìn mà anh cho là khinh miệt của đồng nghiệp, và cả những lần người thân làm anh thất vọng. Anh mang theo cuốn sổ đó như một bằng chứng về sự bất công của cuộc đời, khiến gương mặt anh lúc nào cũng hằn lên những nét khắc khổ và giận dữ. Một ngày nọ, anh tìm đến một bậc trí giả và hỏi làm sao để hết khổ. Vì đó chỉ mỉm cười và bảo anh hãy đặt cuốn sổ vào giữa một đống lửa đang cháy. Nhìn những trang giấy ghi đầy oán hận dần hóa thành tro bụi, vị trí giả mới ôn tồn nói: những gì người khác nói về anh là của họ, còn việc anh giữ chúng lại trong lòng để tự thiêu đốt mình là lỗi của anh. Anh mải mê đếm những vết sẹo mà quên mất rằng da thịt mình có khả năng tự chữa lành. Chàng trai nhìn vào đống tro tàn, lần đầu tiên sau nhiều năm, anh thấy lòng ngực mình nhẹ hẳn. Anh nhận ra bình yên không phải là khi mọi người xung quanh đối đãi tốt với mình, mà là khi mình đủ tỉnh thức để không cho phép bất kỳ ai bước vào tâm trí mình với những đôi chân bẩn. Hóa ra, khi ta thôi không nhìn ra ngoài để phán xét, mà quay vào trong để ôm ấp lấy chính mình, thì ngọn lửa sân hận kia cũng tự khắc lụi tàn, nhường chỗ cho một đóa sen của sự tự tại bắt đầu nở rộ. Quý vị thân mến, đã bao giờ bạn cảm thấy kiệt sức không phải vì lao động chân tay, mà vì phải gồng mình lên để đóng một vai diễn hoàn hảo trong mắt tất cả mọi người chưa? Bạn sợ một lời tì tầm, sợ một cái nhíu mày đánh giá, sợ rằng nếu mình không tử tế, không nhiệt tình, người ta sẽ nói mình thế này thế nọ. Thế là bạn chọn cách nén lòng mình lại, nuốt những ấm ức vào trong để nở một nụ cười hài lòng tất cả. Bạn sống như một con tắc kè hoa, mãi miết thay đổi màu sắc để phù hợp với kỳ vọng của gia đình, bạn bè và cả những người xa lạ ngoài kia. Nhưng sau khi ánh đèn của những cuộc vui tắt liền, khi chỉ còn lại mình bạn với 4 bức tường, bạn thấy lòng mình trống rỗng đến lạ kỳ. Bạn nhận ra mình đã quá tốt với cả thế giới, nhưng lại quá tàn nhẫn với chính bản thân. Sự thật cay đắng là khi bạn cố gắng hài lòng tất cả mọi người, bạn đang vô tình đánh mất đi bản ngã của chính mình. Bạn khổ tâm vì bạn đang đặt chìa khóa hạnh phúc của mình vào tay người khác. Bạn không thể hạnh phúc khi cứ phải đứng trên đầu ngón tay để bằng với tầm mắt của họ, và cũng không thể bình yên khi tâm trí luôn bị bủa vây bởi câu hỏi người ta sẽ nghĩ gì về mình. Tôi đã từng biết một người phụ nữ được mệnh danh là người tốt nhất thế gian, nhưng cuộc đời chị lại là một chuỗi những nốt trầm đơn độc. Chị chưa bao giờ biết nói lời từ chối. Ai nhờ gì, chị cũng làm. Ai mượn gì, chị cũng cho, kể cả khi chị đang ốm hay túi chẳng còn tiền. Vì sống trong nỗi sợ hãi mơ hồ rằng nếu chị không giúp, người ta sẽ ghét chị, sẽ nói chị ích kỷ. Cho đến một ngày, khi chị gặp biến cố lớn và cần sự hỗ trợ, những người mà chị từng hết lòng chiều lòng lại nhìn chị bằng ánh mắt thờ ơ. Thậm chí có người còn nói, đó là việc của chị, sao lại làm phiền chúng tôi? Giây phút đó, trái tim chị vỡ vụn. Chị tìm đến một chiếc gương lớn, nhìn sâu vào đôi mắt đầy mệt mỏi của mình và tự hỏi, mày là ai? Mày đang sống cho ai? Chị nhận ra bấy lâu nay,
Chị không phải sống vì lòng tốt, mà sống vì sự yếu đuối và khao khát được thừa nhận. Chị bắt đầu học cách nói không, học cách mặc kệ những lời phán xét không đúng về mình. Thật kỳ lạ, khi chị bắt đầu sống thật thay vì sống ngoan, những kẻ lợi dụng dần rời đi, nhưng những người thực sự trân trọng chị lại ở lại. Hóa ra, bạn không cần phải là cả thế giới của ai đó, bạn chỉ cần là chính mình một cách trọn vẹn nhất. Ánh mắt người đời là một mặt hồ đầy biến động. Nếu bạn cứ soi mình vào đó, bạn sẽ mãi mãi không thấy được vẻ đẹp thật sự của tâm hồn mình. Tại sao chúng ta cứ mãi khổ tâm vì muốn hài lòng cả thế giới? Có bao giờ bạn cảm thấy mệt mỏi đến mức chỉ muốn buông xuôi tất cả, nhưng rồi lại phải cố nở một nụ cười vì sợ người ta nói mình khó gần? Chúng ta đang sống trong một nỗi sợ mơ hồ nhưng cực kỳ đeo bám, sợ bị đánh giá. Chỉ vì một câu nói bâng quơ của đồng nghiệp, một cái nhìn không mấy thiện cảm của người hàng xóm, hay một lời nhận xét trên mạng xã hội mà bạn có thể mất ngủ cả đêm để dằn vặt, để tự hỏi mình đã làm sai điều gì. Bạn cứ mãi miết đi làm hài lòng tất cả mọi người, từ việc nhỏ nhất đến việc lớn nhất, để rồi nhận ra mình giống như một chiếc điện thoại sắp cạn pin, nhưng lại cứ mãi miết sạc cho máy của người khác. Bạn khổ không phải vì bạn nghèo, mà vì bạn quá nghèo sự tự do trong chính suy nghĩ của mình. Tại sao chúng ta phải sống như một hoa hậu thân thiện trong khi lòng đầy những vết thương? Chúng ta sợ nếu mình không giúp đỡ, nếu mình nói không, thì người ta sẽ ghét mình, sẽ xa lánh mình. Nhưng hãy tỉnh táo mà nhìn lại xem, những người thật lòng thương bạn, họ sẽ chẳng vì một lần bạn từ chối mà quay lưng. Còn những kẻ chỉ chực chờ để phán xét, thì dù bạn có dâng cả trái tim này ra, họ vẫn sẽ tìm được lý do để chê bai. Miệng là của người ta, nhưng tay là của mình. Cuộc đời là của người ta, nhưng sống thế nào là quyền của mình. Tại sao phải đem chìa khóa hạnh phúc của mình để vào túi áo của một người lạ? Đừng tự biến mình thành thùng rác để chứa đựng tất cả những kỳ vọng và cảm xúc tiêu cực của thiên hạ. Sống tốt không có nghĩa là phải sống theo ý người khác. Sự tử tế thật sự phải bắt đầu từ việc tử tế với chính bản thân mình trước đã. Nếu bạn không biết yêu thương và trân trọng giá trị của mình, thì đừng mong đợi ai đó sẽ làm điều đó thay bạn. Đời người ngắn ngủi lắm, chớp mắt một cái đã đi qua nửa kiếp người. Nếu cứ mãi miết nhìn sắc mặt người khác mà sống, thì đến bao giờ bạn mới được sống cho riêng mình? Hãy học cách mặc kệ những lời xì xầm không đáng. Ai hiểu thì cảm ơn, ai không hiểu thì thôi, đó là việc của họ. Bình yên thực sự không phải là khi tất cả mọi người đều khen ngợi bạn, mà là khi bạn dám đối diện với gương và mỉm cười nói rằng hôm nay mình đã sống thật với lòng mình. Hãy buông bớt những gánh nặng không tên, bớt lo chuyện bao đồng và bớt sợ những ánh mắt phán xét. Khi bạn bắt đầu sống cho mình, bạn sẽ thấy thế giới này thực ra chẳng khắt khe đến thế. Chỉ có chính chúng ta là đang tự làm khổ mình mà thôi. Càng nhường nhịn càng rẻ rúng, bi kịch của người đàn bà quá tốt. Trong cuộc đời người phụ nữ có một nỗi đau không chảy thành máu, nhưng lại gặm nhấm tâm hồn mỗi ngày. Đó là sự coi thường của người chồng mà mình từng dốc hết lòng để yêu thương. Bạn đã chọn cách nhường nhịn không phải vì bạn sai, mà vì bạn muốn giữ cho con một mái nhà, giữ cho tổ ấm một sự yên bình giả tạo. Thế nhưng thực tế nghiệt ngã đã tạt thẳng vào mặt bạn một gáo nước lạnh trong hôn nhân. Đôi khi sự nhu mì không đổi lấy được chân tình, mà chỉ đổi lấy sự lấn lướt. Bạn càng im lặng trước những cơn say rượu chè, anh ta càng coi đó là đặc quyền. Bạn càng tha thứ cho những lần trăng hoa, anh ta càng tin rằng bạn sẽ chẳng bao giờ dám rời đi. Sự nhường nhịn không giới hạn của bạn vô tình trở thành tấm thảm đỏ trải đường cho sự ích kỷ của đối phương bước tới. Bạn tự hỏi mình đã làm gì sai? Tại sao mình tận tụy, hy sinh mà thứ nhận về chỉ là sự hờ hững và những lời nhục mạ? Nỗi đau khổ này không chỉ đến từ việc anh ta tệ,
mà nó đến từ việc bạn đã quá bỏ bê chính mình. Bạn tiết kiệm từng đồng để lo cho chồng con, nhưng anh ta lại sẵn sàng ném tiền vào những cuộc vui phù phiếm. Bạn thức đêm chờ cửa với lòng lo âu, còn anh ta lại đang say sưa bên những bóng hồng xa lạ. Sự hy sinh của bạn trong mắt kẻ không biết trân trọng chỉ là một sự hiển nhiên rẻ mạt. Khi bạn đánh mất cái tôi để hòa tan vào gia đình, cũng là lúc bạn mất đi sức hút và tiếng nói trong mắt người đàn ông đó. Người ta chỉ trân trọng những gì có giá trị và khó giữ, chứ không ai trân trọng một thứ luôn có sẵn và cam chịu dù bị chà đạp. Bạn đang dùng cả thanh xuân để tưới mát cho một cái cây đã thối rễ, để rồi nhận về chỉ là những trái đắng của sự cô đơn. Hãy tỉnh thức để nhận ra rằng một ngôi nhà chỉ có thể ấm áp khi cả hai cùng vun vén, chứ không phải khi một người xây còn một người phá. Bạn không có nghĩa vụ phải dùng cả đời mình để cảm hóa một người đàn ông không muốn trưởng thành. Sự nhẫn nại mà không có bản lĩnh chính là sự nhu nhược. Đừng lấy lý do vì con để bao biện cho việc mình đang bị ngược đãi về tinh thần. Đứa trẻ hạnh phúc nhất không phải là đứa trẻ sống trong một ngôi nhà đầy đủ cha mẹ, nhưng héo úa vì những trận cãi vã hay sự lạnh lùng, mà là đứa trẻ có một người mẹ biết tự trọng và mạnh mẽ. Nếu người đàn ông bên cạnh không còn biết trân trọng giọt nước mắt của bạn, hãy học cách lau khô nó và đứng dậy. Bình yên không nằm ở việc bạn có giữ được người đàn ông đó hay không, mà nằm ở việc bạn có giữ được giá trị của chính mình hay không. Đừng đợi đến khi kiệt quệ sức khỏe và héo tàn nhan sắc mới nhận ra mình đã lãng phí cả một đời cho một người không xứng đáng. Yêu thương đúng cách là phải biết đặt ra ranh giới, và lòng tốt đúng chỗ là phải dành cho người biết trân trọng. Hãy nhớ, bạn là một đóa hoa, không phải là một lối đi để người khác giẫm đạp. Câu chuyện Giọt nước tràn ly và sự tỉnh thức muộn màng. Chị Lan là người đàn bà kiểu mẫu trong mắt xóm giềng, đảm đang, hiền hậu và nhẫn nhịn đến đáng sợ. Suốt 10 năm, chị coi việc chồng say xỉn là tai nạn, coi việc anh trăng hoa là bản tính đàn ông. Mỗi đêm, khi anh nồng nặc mùi rượu trở về, chị lại lặng lẽ lau dọn bãi nôn, hứng chịu những lời chửi bới xúc phạm, chỉ để đổi lấy sự êm ấm giả tạo cho con thơ. Chị tin rằng chỉ cần mình đủ bao dung, chỉ cần mình đủ tốt, rồi có ngày anh sẽ quay đầu. Nhưng chị càng lùi bước, anh lại càng lớn tới. Sự nhường nhịn của chị trong mắt anh không phải là đức hạnh, mà là một sự cam chịu rẻ rúng. Anh thản nhiên dẫn nhân tình đi lướt qua mặt chị, thản nhiên ném bát cơm chị nấu vào sọt rác. Vì nhìn mặt cô, tôi thấy phát ngán. Đỉnh điểm là một đêm mưa gió, chị sốt cao, co quắp bên giường bệnh của con, gọi điện cho anh hàng chục cuộc, nhưng chỉ nhận về sự im lặng. Đến khi anh trở về vào lúc mờ sáng với vết son lạ trên áo, chị chỉ nhẹ nhàng hỏi một câu: anh có thương mẹ con em không? Thì câu trả lời chị nhận về là một cái tát trời giáng cùng lời gầm gừ: loại đàn bà chỉ biết than vãn như cô, có cút đi cũng chẳng ai tiếc. Giây phút ấy, cái gì đó trong chị vỡ vụn. Chị nhìn vào gương, thấy một người đàn bà tàn tạ, già nua trước tuổi với ánh mắt không còn chút sức sống. Chị chợt hiểu ra mình đã dùng 10 năm để tưới một cái cây đã chết khô bằng nước mắt của chính mình. Chị không sai vì đã sống tốt, chị sai vì đã coi người không trân trọng mình là cả thế giới. Sáng hôm sau, chị không dọn dẹp, không nấu bữa sáng. Chị dắt con ra đi với một túi hành trang giản đơn, nhưng ánh mắt lại sáng rực sự tự do. Hóa ra, mái nhà mà chị cố gìn giữ bấy lâu nay thực chất chỉ là một nhà tù, và chị chính là người cai ngục tự giam lỏng đời mình. Sự tỉnh thức muộn màng đừng biến hy sinh thành sự dễ dãi rẻ mạt. Chúng ta thường được dạy rằng nhường nhịn là đức hạnh, rằng cứ cho đi rồi sẽ nhận lại. Nhưng có một sự thật nghiệt ngã mà không ai nói cho bạn biết. Trong một mối quan hệ không có sự tôn trọng, mọi sự hy sinh của bạn chỉ là nhiên liệu để nuôi dưỡng sự ích kỷ của đối phương.
Sự giác ngộ lớn nhất của một đời người không phải là học cách bao dung vô hạn, mà là nhận ra được ai xứng đáng để ta cúi mình và ai là kẻ ta cần phải buông bỏ. Hy sinh là một món quà vô giá, nhưng nếu bạn trao nó cho một kẻ không có liêm sỉ, họ sẽ không coi đó là ân huệ, mà coi đó là một nghĩa vụ hiển nhiên bạn phải thực hiện. Tại sao bạn cứ mãi nhường nhịn để rồi nhận về sự coi thường? Đó là vì bạn đã vô tình thiết lập một quy luật ngầm rằng dù họ có tệ bạc đến đâu, bạn vẫn ở đó. Dù họ có trăng hoa rượu chè, bạn vẫn sẽ tha thứ. Chính cái sự tốt bụng, không ranh giới của bạn đã tước đi cơ hội để đối phương học cách trưởng thành và chịu trách nhiệm. Bạn không phải đang cứu vãn một mối quan hệ, bạn đang tự xây một nhà tù cho chính mình và trao chìa khóa cho kẻ đang hành hạ bạn. Sự hy sinh chỉ có giá trị khi nó được đặt trên nền tảng của sự tương trợ. Nếu chỉ có một người xây còn một người phá, thì sự nhẫn nhịn của bạn không gọi là đức hạnh, mà gọi là sự tiếp tay cho cái ác. Định thức nghĩa là bạn phải dám nhìn thẳng vào thực tế. Có những người, dù bạn có vắt cạn máu tim mình để sưởi ấm cho họ, họ vẫn sẽ thấy chưa đủ. Có những lòng tham là hố không đáy, và có những bản tính không thể cảm hóa bằng lòng tốt đơn thuần. Đừng mơ mộng rằng sự cam chịu của bạn sẽ làm họ cảm động. Kẻ đang giẫm đạp lên tình cảm của bạn chỉ cảm động trước những gì họ sợ bị mất đi, chứ không bao giờ trân trọng những gì họ đã nắm chắc trong lòng bàn tay. Sự hy sinh vô ích chính là loại phung phí lớn nhất của đời người. Thay vì dùng năng lượng đó để cứu vãn một kẻ không xứng đáng, hãy dùng nó để cứu lấy bản thân mình. Một khi bạn nhận ra giá trị của mình không nằm ở cái gật đầu của người khác, bạn sẽ thấy mọi lời mạt sát, mọi sự phản bội trở nên nhẹ bẫng. Hãy học cách nhường nhịn người biết điều và hãy biết đanh thép với kẻ biết mặt. Bình yên thật sự bắt đầu từ giây phút bạn dám tuyên bố với thế gian rằng tôi tử tế, nhưng tôi không ngu ngơ. Tôi có thể hy sinh, nhưng chỉ dành cho người biết trân trọng giá trị của sự hy sinh đó. Đừng để đến khi thanh xuân cạn kiệt, tâm hồn héo úa mới nhận ra mình đã nhầm lẫn giữa bao dung và sự nhu nhược suốt cả một đời. Bản tuyên ngôn của sự hồi sinh: đừng dùng cả đời để cảm hóa một kẻ vô tâm. Đã đến lúc bạn phải thôi lừa dối chính mình bằng cái ảo tưởng mang tên đức hy sinh. Hãy nhìn sâu vào những vết sẹo trong tim bạn, nhìn vào đôi mắt héo úa trong gương và tự hỏi bạn định chịu đựng đến bao giờ? Đến khi hơi tàn lực kiệt, hay đến khi linh hồn bạn chỉ còn là một đống tro tàn của sự nhục nhã? Sự nhường nhịn mà bạn hằng tự hào bấy lâu nay thực chất là một loại thuốc độc đang gặm nhấm sự sống của bạn từng ngày. Bạn tưởng mình là thánh nhân đang bao dung cho tội lỗi của kẻ khác, nhưng không, bạn chỉ đang là một nô lệ tự nguyện trong vương quốc của sự phản bội. Kẻ trăng hoa, rượu chè không bao giờ nhìn thấy nước mắt của bạn, vì trong mắt họ, nước mắt đó rẻ mạt như bụi bặm ven đường. Bạn càng hạ mình, họ càng đứng cao. Bạn càng thu nhỏ lại, họ càng bành trướng sự ích kỷ. Đừng bao giờ hy vọng dùng sự cam chịu để đánh thức lương tâm của một kẻ vốn dĩ đã không có lòng tự trọng. Đó không phải là lòng tốt, đó là sự tự sát về tâm hồn. Hãy thức tỉnh đi. Một người đàn ông dám chà đạp lên sự tôn nghiêm của vợ mình, dám ném bỏ hạnh phúc gia đình vào những cuộc vui xác thịt, là kẻ đã không còn xứng đáng với dù chỉ là một cái nhìn của bạn. Tại sao bạn phải thắt lưng buộc bụng để anh ta có tiền bao gái? Tại sao bạn phải thức trắng đêm lo âu để anh ta say sưa trong hơi men lạc lối? Cuộc đời này chỉ có một, và thanh xuân của người phụ nữ thì ngắn ngủi như một giấc chim bao. Bạn có quyền được hạnh phúc, có quyền được trân trọng, và trên hết có quyền được sống như một con người có tôn nghiêm. Sự hy sinh vô nghĩa cho một kẻ bất xứng là một tội ác với chính bản thân mình và với cả những đứa con đang nhìn vào bạn. Chúng không cần một người mẹ nhẫn nhịn đến nhu nhược, chúng cần một người mẹ bản lĩnh, biết đứng dậy từ bùn lầy của sự coi thường để khẳng định giá trị của sự sống.
Hôm nay, hãy can đảm để đập tan chiếc xiềng xích của sự tử tế mù quáng. Hãy hiểu rằng sự nhường nhịn chỉ là đức hạnh khi nó dành cho người biết ơn, còn với kẻ phản bội, nó là sự hèn nhát. Đừng sợ sự đổ vỡ, hãy sợ sự thối rữa của tâm hồn khi cứ phải sống mòn trong sự khinh khi. Bình yên không bao giờ đến từ việc van xin tình thương, mà nó đến từ khi bạn biết đóng cửa với những kẻ không xứng đáng bước vào cuộc đời mình. Hãy dùng sự tử tế đó để yêu lấy chính mình, để chữa lành cho những vết thương đã rỉ máu quá lâu. Khi bạn biết trân trọng chính mình, cả thế giới mới bắt đầu trân trọng bạn. Đừng bao giờ để đến khi nằm xuống dưới nấm mồ sâu, bạn vẫn phải mang theo nỗi uất nghẹn vì chưa một ngày được sống cho ra một con người tự do. Hãy đứng dậy, lau khô nước mắt và bước ra khỏi bóng tối ngay bây giờ, vì ánh sáng chỉ thuộc về những ai dám từ bỏ bóng đêm. Quý vị thân mến, nỗi khổ đau không của riêng AI là những đứa con chúng ta dứt ruột sinh ra. Đừng biến sự chiều chuộng thành thuốc độc hủy hoại đời con. Sai lầm lớn nhất của các bậc làm cha làm mẹ là lầm tưởng rằng hy sinh tất cả, đáp ứng mọi yêu cầu của con là yêu thương. Chúng ta vắt kiệt sức lao động để dọn sẵn một con đường bằng phẳng, để rồi vô tình đào một cái hố sâu của sự thụ động cho tương lai của chúng. Bạn chiều con bao nhiêu, bạn đang tước đi cơ hội để con trưởng thành bấy nhiêu. Một đứa trẻ lớn lên trong sự bao bọc quá mức, chưa bao giờ phải nếm trải cảm giác thiếu thốn hay thất bại, sẽ trở thành những người lớn yếu ớt, những kẻ chỉ biết đòi hỏi mà không biết cống hiến, chỉ biết nhận lấy mà không biết ơn đời. Đừng để tình thương của bạn trở thành sợi dây xích trói buộc đôi cánh của con, khiến con không bao giờ có thể tự mình bay cao giữa bão táp cuộc đời. Hãy tỉnh thức để hiểu rằng tài sản lớn nhất bạn để lại cho con không phải là núi tiền hay nhà lầu, mà là khả năng tự lập. Một đứa trẻ biết tự đứng dậy sau khi ngã, biết tự lo cho bữa cơm khi cha mẹ vắng nhà, đó mới là đứa trẻ có tương lai vững bền nhất. Thay vì cho con cá để ăn mỗi ngày, hãy dạy con cách đan lưới và kiên nhẫn chờ đợi bên dòng sông đời. Cho con kiến thức là cho con ánh sáng, nhưng dạy con cách tự học mới là cho con mặt trời. Hãy để con được va chạm, được sai lầm và được tự chịu trách nhiệm về những hành động của mình. Chỉ khi đôi bàn tay con chai sần vì lao động, bộ não con trăn trở vì kiến thức, con mới hiểu được giá trị thực sự của sự sống và sự thành công. Và quan trọng hơn tất cả, đừng mãi mê dạy con thành công mà quên dạy con thành người. Một đứa trẻ giỏi giang đến đâu mà thiếu đi lòng hiếu thảo, thiếu đi sự thấu cảm với nỗi vất vả của cha mẹ, thì đó là sự thất bại lớn nhất của giáo dục gia đình. Hãy dạy con biết cúi đầu trước người già, biết đưa tay giúp đỡ kẻ yếu, và biết trân trọng giọt mồ hôi trên trán cha, giọt nước mắt trong lòng mẹ. Lòng hiếu thảo không phải là sự trả nợ, mà là nền tảng của nhân cách. Một người không biết thương yêu những người thân thuộc nhất thì làm sao có thể sống tốt và tử tế với xã hội ngoài kia. Dạy con sống tốt với mọi người không phải là dạy con nhu nhược, mà là dạy con sự bao dung và chính trực. Hãy truyền cho con ngọn lửa của sự tử tế, để con hiểu rằng hạnh phúc thực sự là khi ta mang lại giá trị cho người khác. Đừng bao giờ chiều chuộng con đến mức biến con thành một vị vua, con ích kỷ trong gia đình, để rồi sau này con sẽ là một kẻ cô độc giữa thế gian. Hãy nghiêm khắc khi cần thiết, hãy buông tay đúng lúc để con tự bước đi trên đôi chân của mình. Đó mới là tình yêu thương cao thượng nhất, là sự hy sinh sáng suốt nhất mà một người cha, người mẹ có thể dành cho đứa con thân yêu của mình. Đây là câu chuyện về sự tỉnh thức của một người mẹ trong cách dạy con. Câu chuyện này không chỉ là lời cảnh tỉnh về sự chiều chuộng thái quá, mà còn là bài học về tình yêu thương đúng cách. Câu chuyện đôi bàn tay sạch và bài học về giọt mồ hôi. Bà nhấc chiếc phong bì mỏng dính trên bàn, bên trong là những đồng tiền lẻ được vuốt phẳng phiu,
rồi nhìn đứa con trai 25 tuổi đang nằm dài trên ghế sofa chờ cơm. Suốt hơn 20 năm, bà đã yêu con bằng một tình yêu mù quáng. Bà làm lụng quần quật từ tờ mờ sáng ở sạp rau ngoài chợ, chẳng dám ăn một bát phở ngon, chỉ để con có quần áo hiệu, có điện thoại đời mới nhất. Bà tự hào vì con mình có đôi bàn tay trắng trẻo, thư sinh, chưa một lần phải chạm vào bùn đất hay làm việc nặng. Bà cứ nghĩ hy sinh đời mình để con được sung sướng là thiên chức của người mẹ. Nhưng ngày hôm nay, khi bà đổ bệnh, sạp rau phải đóng cửa, bà mới bàng hoàng nhận ra mình đã nuôi lớn một đứa trẻ khổng lồ ích kỷ. Con trai bà khi thấy mẹ nằm đó không hề hỏi một câu mẹ có đau không. Câu đầu tiên anh ta thốt ra là mẹ không đi bán thì tiền đâu con đóng tiền điện tử. Giây phút ấy, tim bà đau hơn cả cơn bạo bệnh. Bà chợt nhận ra chính sự chiều chuộng vô bờ bến của bà đã tước đi lương tâm và bản lĩnh của con. Bà đã dạy con nhận lấy như một lẽ đương nhiên, nhưng chưa bao giờ dạy con cách thấu cảm và biết ơn. Sáng hôm sau, bà gượng dậy nhưng không đi chợ. Bà đưa cho con một đôi găng tay lao động cũ kỹ và nói bằng giọng đanh thép: từ hôm nay mẹ sẽ không cho con một đồng nào nữa. Nếu con muốn có cơm ăn, hãy theo mẹ ra chợ bốc vác. Anh con trai ngỡ ngàng, giận dữ, rồi cuối cùng cũng phải khuất phục trước cái bụng đói. Ngày đầu tiên làm việc nặng, đôi bàn tay trắng trẻo của anh phồng rộp, lưng đau như gãy. Chiều hôm đó, cầm trên tay vài chục ngàn tiền công ít ỏi, anh nhìn mẹ mình, người đã làm việc này suốt 20 năm qua, và lần đầu tiên trong đời, nước mắt anh rơi lã chã. Anh nhìn vào đôi bàn tay chai sần, nứt nẻ của mẹ, rồi nhìn xuống đôi bàn tay đang đau đớn của mình. Anh nghẹn ngào: mẹ ơi, con xin lỗi, hóa ra tiền mẹ cho con bấy lâu nay lại đắng và nặng đến thế. Bà ôm con vào lòng, nước mắt cũng trào ra. Bà đau lòng khi thấy con vất vả, nhưng bà biết nếu không buông tay lúc này, bà sẽ mất con mãi mãi. Bà đã hiểu ra một sự thật muộn màng: một người mẹ thông thái không phải là người dọn sẵn con đường cho con đi, mà là người tôi luyện cho con đôi chân đủ cứng cáp để vượt qua mọi sỏi đá. Yêu con đôi khi là phải tàn nhẫn để con biết giá trị của lao động, để con biết hiếu thảo từ những điều nhỏ nhất và sống tốt với cuộc đời bằng chính đôi tay của mình. Quý vị thân mến, khi chúng ta nhận ra rằng sau tất cả những hy sinh, người cuối cùng cần được vỗ về chính là bản thân mình. Sau nửa đời người mãi miết chạy theo những kỳ vọng của thế gian, sau những năm tháng vắt kiệt thanh xuân để lo cho chồng, cho con, đã đến lúc bạn phải học cách thu quân về để yêu thương chính bản thân mình. Hãy tỉnh thức để hiểu rằng tình yêu lớn nhất trên đời này không phải là cho đi đến mức kiệt quệ, mà là biết trân trọng sự tồn tại của chính mình. Đừng đợi đến khi hơi tàn lực kiệt mới bắt đầu chăm sóc sức khỏe. Cơ thể này là đền thờ duy nhất bạn có để nương náu trong kiếp người. Nếu bạn không chăm sóc nó, ai sẽ làm thay bạn? Hãy dành thời gian để lắng nghe hơi thở, ăn một bữa ngon đúng nghĩa và ngủ một giấc thật sâu, mà không phải lo âu về chuyện thiên hạ. Sự tỉnh thức lớn nhất ở tuổi xế chiều chính là sự chuẩn bị cho một cuộc chia ly tự tại. Hãy biết dành dụm một khoản tiền dưỡng già cho riêng mình. Tiền bạc ở tuổi già không chỉ là vật chất, nó là sự tôn nghiêm, là cái uy của người làm cha làm mẹ. Đừng dốc hết đồng xu cuối cùng để lo cho con cái, vì sự phụ thuộc tài chính đôi khi chính là liều thuốc độc giết chết tình cảm gia đình. Khi bạn có tiền trong túi, bạn sẽ có quyền được chọn lựa cách sống, mà không phải nhìn sắc mặt của bất kỳ ai để tồn tại. Đặc biệt, hãy giữ chặt lấy căn nhà của mình, đó là pháo đài cuối cùng, là nơi bạn có quyền tự do tuyệt đối. Đừng vội vã sang tên hay từ bỏ chốn nương thân duy nhất chỉ vì những lời hứa hẹn phụng dưỡng. Khi có căn nhà, bạn còn có lối về. Khi mất căn nhà, bạn chỉ còn là khách qua đường trong chính cuộc đời mình. Một căn nhà nhỏ nhưng đầy hơi ấm của sự tự chủ còn đáng giá hơn ngàn lâu đài
mà bạn phải khúm núm đi mượn của con cháu. Bên cạnh đó, hãy chắc chiêu và giữ lấy vài người bạn già tâm giao. Ở tuổi này, người hiểu ta không nhiều, người sẵn sàng ngồi lại để nghe ta kể về những chuyện xưa cũ lại càng ít. Những người bạn già là tấm gương phản chiếu thanh xuân, là nơi để ta trút bỏ bớt nỗi cô đơn khi con cái đã đủ lông đủ cánh bay xa. Một chén trà chiều, một vài câu chuyện phiếm về nhân tình thế thái sẽ là liều thuốc chữa lành tốt nhất cho tâm hồn đang dần héo úa. Yêu thương bản thân không phải là ích kỷ, mà là trách nhiệm cuối cùng của một người trưởng thành. Khi bạn sống khỏe, sống vui và tự chủ, đó chính là món quà lớn nhất bạn dành cho con cháu. Hãy sống sao cho những năm tháng cuối đời là những năm tháng thông dong nhất, không oán hận, không nuối tiếc. Hãy dành thời gian cho mình, vì suy cho cùng, bạn chính là người duy nhất sẽ đi cùng bạn đến cuối con đường. Đã đến lúc bạn phải tỉnh dậy trước khi quá muộn. Bạn định ngược đãi bản thân mình đến bao giờ nữa? Suốt mấy chục năm qua, bạn sống vì ai? Vì nụ cười của chồng, vì tương lai của con, vì cái nhìn của thiên hạ. Nhưng có bao giờ bạn dừng lại một phút để hỏi xem bản thân mình thực sự cần gì? Chúng ta thường có một ảo tưởng tai hại rằng nếu mình hy sinh tất cả, mình sẽ nhận lại được sự tôn trọng và tình yêu. Nhưng sự thật nghiệt ngã là khi bạn tự xem nhẹ bản thân, thế giới này cũng sẽ xem nhẹ bạn. Đừng đợi đến khi hơi thở đã yếu, đôi chân đã mỏi, trên giường bệnh, cô đơn mới bắt đầu hối tiếc về những ngày tháng đã bỏ quên chính mình. Hãy tỉnh lại đi. Cơ thể này không phải là sắt đá, nó là xương thịt và nó đang âm thầm gào thét vì sự thờ ơ của chính bạn. Hãy nhớ lấy điều này, tiền bạc bạn dành dụm cho con có thể bị tiêu tán trong phút chốc, nhưng sức khỏe và sự tự chủ của bạn ở tuổi già mới là thứ bảo hiểm duy nhất giúp bạn giữ được phẩm giá của một con người. Đừng bao giờ dại dột mà trút hết đồng vốn cuối cùng để mua lấy sự bằng lòng của con cháu. Tiền trong túi mình là của mình, tiền trong túi con chưa chắc đã là của mình. Khi bạn có tiền, bạn có quyền được lựa chọn. Khi bạn trắng tay, bạn chỉ còn cách chờ đợi sự ban phát của lòng thương hại. Đừng để tuổi già của mình trở thành gánh nặng, hay tệ hơn là trở thành một sự phiền hà trong mắt những người mà bạn đã từng đánh đổi cả mạng sống để nuôi nấng. Và hãy khắc cốt ghi tâm, căn nhà của mình là giang sơn của mình. Đừng bao giờ vì một phút yếu lòng hay những lời hứa hẹn hão huyền mà sang tên, rời bỏ chốn nương thân duy nhất. Khi bạn còn ngôi nhà, bạn còn có lối về, còn có chỗ để khóc, để cười và để chết một cách thông dong. Mất đi căn nhà, bạn chẳng khác gì chiếc lá rụng giữa dòng nước, trôi dạt vào đâu cũng phải nhìn sắc mặt của người ta mà tồn tại. Sự cô đơn ở tuổi già là một thứ thuốc độc, nhưng sự phụ thuộc vào người khác còn đáng sợ hơn gấp vạn lần. Hãy dành thời gian cho mình ngay từ bây giờ. Hãy tìm lại những người bạn già, những người không cần ta phải gồng mình lên để đóng kịch, những người chỉ cần ngồi bên chén trà cũng đủ vơi bớt nỗi lòng. Đừng đợi đến khi tóc bạc trắng mới đi tìm niềm vui. Hãy học cách yêu lấy những nếp nhăn, trân trọng những vết đồi mồi trên da thịt, vì đó là minh chứng cho một đời kiên cường. Cuộc đời này, người duy nhất không bao giờ phản bội, bạn chính là bản thân bạn. Nếu bạn không yêu thương lấy mình, thì đừng mong đợi cả thế giới này sẽ bao dung với bạn. Hãy sống một cuộc đời sao cho đến phút cuối cùng, bạn có thể tự hào nói rằng tôi đã sống một kiếp người không hối tiếc, vì tôi đã biết yêu thương chính mình trước khi yêu thương cả thế gian. Đây là câu chuyện về sự tỉnh thức của người phụ nữ ở tuổi xế chiều. Câu chuyện này không chỉ là một lời kể, mà là một tấm gương phản chiếu để bất kỳ ai đang hy sinh mù quáng cũng phải giật mình nhìn lại. Câu chuyện chiếc chìa khóa dưới đáy tủ và căn nhà không còn là nhà. Bà nhìn xuống đôi bàn tay run rẩy đang cầm tờ giấy sang tên nhà cho con trai duy nhất. 10 năm trước, khi chồng mất, bà đã tự hứa sẽ dành tất cả những gì tốt đẹp nhất cho con.
bà bán cả đôi bông tai kỷ vật để lo cho con cưới vợ, rồi tự nguyện lui vào căn phòng kho chật hẹp, nhường căn phòng lớn nhất, đẹp nhất cho vợ chồng chúng. Bà nghĩ mình hy sinh cho con, sau này già yếu, chúng sẽ là gậy chống, là nơi nương tựa duy nhất của đời bà. Thế nhưng đời không như là mơ. Ngày bà ký vào tờ giấy sang tên căn nhà, vì nghe lời con trai nói: mẹ để con đứng tên cho dễ vay vốn làm ăn, sau này giàu sang con lại phụng dưỡng mẹ gấp 10. Cũng là ngày bà tự tay đóng sập cánh cửa tự do của chính mình. Mọi chuyện thay đổi chóng mặt từ khi bà không còn là chủ nhân của căn nhà. Những bữa cơm vốn ấm áp này trở nên nặng nề bởi những cái nhíu mày của con dâu khi thấy bà ho hắng giữa đêm. Những đồng tiền dưỡng già ít ỏi bà từng dành dụm, nay cũng lần lượt ra đi để đóng tiền điện, tiền nước hay mua sữa cho cháu. Bà không dám mua cho mình một tấm áo mới, không dám đi khám khi cái lưng đau nhức, vì bà sợ cái thở dài của con trai: dạo này làm ăn khó khăn, mẹ bớt chi tiêu đi. Đỉnh điểm là một chiều mưa tầm tã, bà nghe thấy tiếng con trai và con dâu cãi nhau trong phòng khách. Tiếng con dâu rít lên: nhà thì chật, mẹ anh thì già yếu suốt ngày đau ốm, sao anh không tính chuyện đưa mẹ vào viện dưỡng lão cho rảnh nợ. Bà đứng chết lặng sau cánh cửa, trái tim như có nghìn mũi kim đâm vào. Người con trai mà bà từng coi là hơi thở, là lẽ sống, chỉ im lặng một hồi lâu rồi buông một câu lạnh ngắt: để tôi tính. Tối hôm đó bà không khóc. Bà lặng lẽ mở chiếc tủ gỗ cũ kỹ, lấy ra một chiếc hộp sắt nhỏ giấu kín dưới đáy tủ. Bên trong là một cuốn sổ tiết kiệm nhỏ mà bà đã bí mật giữ lại. Một khoản tiền không quá lớn, nhưng đủ để bà sống những ngày tháng cuối đời mà không cần van xin ai. Bà chợt nhận ra mình đã sai lầm đến nhường nào khi đặt tất cả niềm tin và vận mạng vào tay người khác. Sáng hôm sau, khi vợ chồng con trai còn chưa thức giấc, bà để lại một lá thư ngắn cùng chiếc chìa khóa nhà trên bàn. Bà dọn về một căn hộ nhỏ ở ngoại ô, nơi có những người bạn già cùng thời đang sống vui vẻ bên nhau. Lần đầu tiên sau nhiều năm, bà mới tự tay pha cho mình một ấm trà ngon, ngồi nhìn nắng sớm và thấy lòng mình nhẹ tênh. Bà hiểu rằng yêu con đến mấy cũng phải giữ lại cho mình một con đường lui. Sức khỏe, tiền bạc và căn nhà chính là pháp bảo cuối cùng để một người già giữ được lòng tự tôn trước khi rời khỏi thế gian này. Lời kết từ trái tim, hành trình của sự giác ngộ. Cuộc đời này vốn dĩ là một chuyến đi đầy dâu bể, và chúng ta những lữ khách mệt mỏi đôi khi đã đi quá xa để rồi quên mất đường về với chính mình. Nguyện chúc cho bạn sau tất cả những dông bão ngoài kia sẽ tìm thấy một bến đỗ bình an ngay trong tâm khảm. Mong bạn hãy bao dung với thế gian, nhưng đừng quên tử tế với chính mình. Hãy yêu thương muôn loài, nhưng đừng để bản thân mình bị rẽ rúng. Nếu những lời tâm tình này đã chạm đến tầng sâu nhất của nỗi đau, hay thắp lên trong bạn một tia sáng nhỏ nhoi về sự tỉnh thức, xin hãy để lại một lời bình luận như một lời hứa với bản thân mình. Một câu nói, một lời chia sẻ của bạn lúc này có thể là liều thuốc chữa lành cho một tâm hồn khác cũng đang lạc lối giữa màn đêm đơn độc. Hãy cùng tôi bước tiếp trên con đường tỉnh thức bằng cách đăng ký kênh Phật Pháp Giác Ngộ. Đây không chỉ là một kênh truyền thông, mà là mái nhà chung để chúng ta cùng tựa vào nhau, tìm về ánh sáng của trí tuệ và sự từ bi. Và đừng quên, chúng ta có hẹn với nhau vào lúc 21 giờ mỗi tối. Đó là khoảng thời gian tĩnh lặng nhất để bạn buông bỏ mọi gánh nặng, lắng nghe những bài giảng nhiệm màu và tìm lại sự an yên trong từng nhịp thở. Cầu chúc cho bạn một đời thông dong, một tâm hồn tự tại và một trái tim luôn rực cháy ngọn lửa giác ngộ. Bình an sẽ đến khi bạn biết buông tay để ôm lấy chính mình. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.